Ngon. Hello tất cả mọi người, mình đang có mặt ở Trùng Khánh. Trong tập ngày hôm nay, mình dự định sẽ dùng 48 giờ để khám phá hết toàn bộ Trùng Khánh. Mọi người hãy cùng theo chân mình để xem trong 48 giờ này mình sẽ tiêu hết bao nhiêu tiền và ăn những món ăn ngon gì nhé. Nhưng mà trước tiên, Trùng Khánh đã chào đón mình bằng một cơn cảm cúm. Nên bây giờ mình đang ở khách sạn và mình đã gọi một bát mì rất là nổi tiếng. Mọi người đến đây nhất định phải ăn cái thử cái thương hiệu này nhá, là Spaghetti Tân Tân Miên. Thương hiệu này mọi người có thể đến trực tiếp quán ăn hoặc đặt về nhà ăn đều được nhá. Trời ơi, rất là thơm luôn ý. Mình chỉ gọi phần kiểu cay vừa thôi mọi người ạ. Bên trong thì có trứng này, rau này, thịt băm và cái là đậu Hà Lan trộn đều lên. Mình như là để hơi lâu rồi. Nhìn ngon vãi chưởng. Đậu thì béo bùi mà cái sốt thịt băm họ ninh xương nước xương ấy, xong rồi cái sốt họ làm kiểu sệt kết hợp với nhau cực kỳ là hợp luôn. Lưỡi kiểu nó bị tê luôn ấy. Nhưng mà nó không cay. Gọi mọi người nên gọi cấp, nếu mà ăn được cay thì nên gọi cay, còn mình không ăn được cay nên mình chỉ gọi cấp độ kiểu là một chút cay thôi. Rất là ngon, ngon thật sự ạ. Mọi người nhất định phải thử nhá, ngon. Bát mì này bọn mình order với giá là 18 tệ. Ngon. Tiếp tục thử thách, bây giờ bọn mình sẽ đi đến khu Quan Âm Kiều, một trong những khu phố náo nhiệt nhất Trùng Khánh. Cái này là giống như kiểu là một cái khu tổ hợp mua sắm ấy mọi người ạ. Có rất là nhiều các trung tâm thương mại xoay quanh đây. Nhưng mà một điều đặc biệt mình thấy rằng kiểu có rất là nhiều người ta đi ở ngoài đường này ấy. Nhưng mà cái âm thanh nó không hề ồn luôn. Nó không hề giống như một cái chợ. Nếu mọi người có thời gian thì có thể dành khoảng tầm độ 2 tiếng để đi dạo ở cái khu trung tâm thương mại này. Có rất là nhiều cửa hàng và nhiều gian hàng thú vị. Bây giờ bọn mình sẽ đi tìm cái biển có tên là Của Trai Chúng Trình để chụp ảnh nhá. Đây là một địa điểm nhất định mọi người phải đến check in khi đến cái chỗ này nhá. Trên đường đi tìm cái biển Của Trai Chúng Trình, mình đã bị vấp ngã vào một quán trà sữa. Cái thương hiệu này có tên là Trà Yuan Yue Sữa, là trà nhan duyệt sắc, là một thương hiệu trà sữa rất là nổi tiếng của tỉnh Trường Sa, Hồ Nam, Trung Quốc. Điểm đặc biệt của cái thương hiệu trà sữa này là nó sẽ có lớp kem béo phủ bên trên và được rắc lên trên những loại hạt giòn tan như là hạt hồ đào. Đây chính là hạt óc chó ở bên mình. Bây giờ mình sẽ uống thử nhá. Điều đầu tiên mình cảm nhận được đó chính là cái vị trà của nó rất là thơm. Vừa thơm lại còn vừa thanh nữa. Cái lớp kem đây nó béo ngậy như kiểu là nó giống vị của sữa em bé cực. Sữa em bé kiểu mấy tháng tuổi ấy, xong ăn cùng cái hạt hồ đào về lên nữa, kiểu giống như kiểu mình đang kiểu ăn đồ ăn dặn của em bé. Ngon nha. Hai ông bà đang cãi nhau. Thôi, nói chung là hai ông dù có thế giới có chiến tranh thì mình vẫn sẽ phải uống hết cốc trà sữa này đã. Ok. Cốc trà sữa này bọn mình mua có giá là 16 tệ nha. Mà cái lớp kem béo này công nhận là ngon thật đấy. Họ bảo là nổi tiếng nhất thì là cái lớp kem béo này. Thấy xấu hả? Rất nhiều người đến chụp ảnh luôn đấy. Có thể đứng ở dưới chụp ảnh như thế này, xe sẽ đi ở bên cạnh này, hoặc là mình đứng ở trên góc trên tầng 2 này đều được nhá.
Nếu mọi người không biết chụp ảnh thì cũng đừng sợ, bởi vì ở đây có rất nhiều các pháp sư Trung Hoa sẽ giúp mọi người chụp, nhưng mà nhớ hỏi giá trước nha. Ai mà muốn xem thành quả thì ghé đây nhé. A few moments later. Tiếp tục va vào lòng của một quán trà sữa khác. Ama Sổ Sùa, đây là một thương hiệu trà sữa đến từ tỉnh Quảng Tây. Mấy cái này nó đều không ngọt, nó không quá ngọt đấy mọi người ạ. Xong rồi cùng với cái khoai môn họ nấu lên, mình hút lên cái vị khoai môn ấy, nó rất là mềm. Dùng cái trà sữa này cảm giác kiểu mình đang ăn ấy, không phải là đang uống nữa. Nhưng mà cái này ăn nó rất là dẻo mà trà lại còn thơm nữa. Riêng thử không? Đó, cái này là 29 tệ, ngon hơn cái quán lúc nãy. 你们觉得这是中国最好吃的奶茶吗？我觉得是还不错。À ừ sao? À cũng được. Anh này thì nói là cảm thấy là cái nào ngon nhất, đúng không? Mình đã đến được một cái con phố ở trên cái bức tường này, nó vẽ lại lịch sử của Trùng Khánh mọi người ạ, những cái năm về trước. Vào một quán cà phê ở đây luôn. Cô ấy bên trong nhìn đẹp nha. Mình cảm thấy đây là một khu phố mọi người nhất định phải ghé khi đến đây nhá. Cảm giác mọi người đi nó rất là chill này, chậm lại này, và có rất nhiều các cửa hàng và các hoạt động rất đáng để ghé và trải nghiệm. Bây giờ thì bọn mình sẽ đi, đố biết bây giờ mình sẽ đi đâu. Đến Trùng Khánh thì không thể nào bỏ qua được tiết mục lẩu cay Tứ Xuyên đúng không? Thủ phủ của lẩu mọi người ạ. Đâu đâu cũng toàn là quán lẩu. Bây giờ thì sẽ phải đi lên tít ở cái trên cao này. Mình cảm thấy là sau khi mình đi hết với cái bậc thang này chắc là mình cũng không đói không được mọi người ạ. Đi ngoài đường là cái bụng của mình nó đã biểu tình, nó bảo là Hà ơi mau chạy đi, đừng có ăn nữa, đừng có làm khổ đau nữa. Nhưng mà mình hứa là mình chỉ làm khổ nó hôm nay đâu mọi người ạ. Thường người dân đều ăn như này hả? Bình thường là Trùng庆人都是这样吃吗？是的，我们还要喝。重庆人没有人吃这个。哦，没有吃这个。这个是给你吃的。Được. Giờ mình sẽ chỉ mọi người cách pha nước chấm cho người bản địa nhé. Đầu tiên là có tỏi này, hành, rau thơm, sốt dầu hào, dầu mè. Tiếp ăn nhiều dầu vậy luôn hả? Cảm giác nó nhuộm màu cả miếng thịt luôn đấy mọi người ạ. Đây là bát nước chấm truyền thống của họ, họ chỉ chấm với lại là dầu mè thôi. Họ không pha giống như ở Hai Di Lao. Bùng nổ với rác thật sự ấy. Mình cứ nghĩ là nó sẽ cay lắm cơ, nhưng mà ra là không cay lắm. Nước lẩu của nó thật sự là rất là đậm đà rồi, nên là khi mà chấm với các bát nước chấm nó chỉ có dầu mè thế này thôi, kiểu nó làm tăng lên cái vị béo của món ăn đấy mọi người ạ. Đây là cái phần thịt bò đặc sản của chỗ này mọi người ạ, thịt bò trộn với ớt cay. Mình đã thấy bác sĩ dặn ở nhà như thế nào. Giờ phút này em quên hết rồi. Bà của mình bảo rằng là chung một cái lẩu này là khi mà bắt đầu mọi người ăn thì mọi người sẽ không cảm thấy cay, nhưng mà càng ăn thì nó sẽ càng cay. Mình đang không cảm thấy cay. Là họ gọi một cái bát này không phải để ăn thử đâu mà để giảm cay mọi người ạ. Có thể khóc luôn. Thật sự là được ăn lẩu chính gốc Trùng Khánh rất là hạnh phúc mọi người ạ. Rất là ngon, nhưng mà cũng rất là cay, vừa ăn vừa xít xoa.
Mình đang bị cảm cúm nhưng mình nghĩ rằng sau khi mình ăn bữa hôm nay xong thì cảm cúm cũng không thể nào mà bất kỳ một con cúm nào cũng không trụ lại được nữa đâu. Cho mình là một cái ông chú bán lạc rất là nổi tiếng thôi ạ. 好，马上。 Ngay lập tức ông đấy sẽ qua. 祝两位牛逼的小兄弟和两位美女吃了我重庆牛逼花生，你们的人生事业必将越来越牛逼！两位。 Bất lẩu ngày hôm nay mình ăn hết 70 tệ một người. Rất là ngon và rất xứng đáng. Bây giờ bọn mình sẽ di chuyển đi đến một quán, một địa điểm để chụp ảnh, tiếp tục chụp ảnh. 2,000 years later. Mình đang có mặt tại bờ sông đối diện Hồng Nhai Động. Đứng từ bờ bên này sông, mọi người có thể nhìn ngắm trọn vẹn Hồng Nhai Động lung linh trong ánh đèn vàng rực rỡ. Ở phía dưới là sông Gia Lăng, một nhánh của con sông Trường Giang. Ở bên trên chính là cầu Tư Thiên Môn. Vào buổi tối thì cầu sẽ có màu đỏ. Và chính cái điểm đặc biệt này đã tạo nên khung hình vừa hiện đại, vừa mang đậm nét đặc trưng của Trùng Khánh. Một địa điểm mọi người nên ghé để chụp ảnh vào buổi tối nhá, lên đèn cực kỳ là đẹp luôn. Nếu mọi người không biết chụp thì yên tâm, ở đây có rất nhiều thợ chụp ảnh luôn. Hôm nay bọn mình chụp hết 50 tệ một người nha. Bây giờ mình sẽ đi về khách sạn nghỉ ngơi. One eternity later. Mình vừa mới về đến phòng, bây giờ mình sẽ zoom tour phòng cho mọi người cùng xem nha. Đầu tiên, bao quát phòng sẽ là có một chiếc giường đôi, mình sẽ ngủ trong 2 đêm. Và một bộ bàn trà. Kiểu cái căn phòng này nó mang kiểu phong cách Nhật Bản đấy mọi người ạ. Bên này thì có một chiếc mini bar. Bên trong có nước. tivi siêu to đấy. À, ở trong đây sẽ là nhà tắm. Nhà tắm thì nhỏ nhỏ thôi. Cái căn phòng này thì nó nằm ở trong một khu trung tâm thương mại nhỏ mọi người ạ. Nhìn cái phòng này có vẻ bé nhưng mà thực sự rất đầy đủ tiện nghi. Mọi người hãy đoán thử xem mà nó có giá bao nhiêu tiền nhá. 3, 2, 1. Căn phòng này có giá là 270 tệ một đêm và bao gồm cả ăn sáng luôn nha. Vừa nãy bọn mình đã đặt hoa quả ship ở bên ngoài. Một điều mình thấy rất là tiện khi mà ở bên Trung Quốc này mọi người đặt ship bất kỳ một món đồ gì thì họ đều có thể ship đến cửa phòng cho mình luôn. Là một là nếu mà sẽ có người ship cửa phòng cho mình, hai là sẽ có cái con robot đấy mọi người ạ. Nó mang cái này tận cửa phòng cho mình luôn. Rất là tiện. Hoa quả này mình mua có giá là 18 tệ. Xin mời. Giờ hôm nay lại không có hạt mọi người ạ. Ngọt nha. Rất là ngọt. Ok đấy. Bây giờ Trung Quốc ngon cũng không sai. Ngon ngang với cái dưa hấu Sài Gòn bên mình. Dứa thì mình thấy nó có vẻ thơm. Nhưng mà độ ngọt thì không. Dứa thì mình không đánh giá cao lắm. Nhưng mà quả vải này trông nó bé quá à. Trời ơi, cái quả vải như thế này thì đằng xanh á, bên mình không ai mua đâu. Nó rất béo đấy mọi người ạ. Mọi người nhìn như thế này mọi người sẽ cảm tưởng là quả này nó sẽ chua đúng không? Thật sự không, nó ngọt lắm. Nó ngọt kiểu như kiểu cái quả chín đỏ Âu này thế này luôn mọi người ạ. Ngon nha. Bây giờ mình sẽ đi tẩy trang, rửa mặt, đi tắm và đi ngủ thôi. Hẹn gặp lại mọi người vào ngày mai nha. Mọi người ngủ ngon. Chào buổi sáng nha mọi người nha. Có vẻ là bệnh cảm cúm của mình nó vẫn chưa có dấu hiệu thuyên giảm. Nhưng mà để tiếp tục thử thách thì bây giờ chúng mình sẽ đến Royal File. Sẽ là một trung tâm thương mại mua sắm rất là lớn ở thành phố Trùng Khánh. Điểm đặc biệt của cái trung tâm thương mại này nó sẽ có một cái thiết kế của nó ấy. Nó sẽ giống như kiểu là một cái thuyền nhưng mà nó ở trên trời này, để tạo cho một cảm giác giống như kiểu khoa học viễn tưởng đấy mọi người ạ. Nói chung là không nói nhiều nữa, bây giờ sẽ đưa mọi người đi luôn nha. Yo! Của mình nó đang biểu tình thì mọi người ăn nên bây giờ mình sẽ rẽ ở một quán ăn trước nhá. Đây sẽ là một quán ăn đồ ăn nhanh của Trung Quốc. Nó giống như ở bên mình sẽ là KFC này, Jollibee hoặc là Lotte, thì bên này sẽ là Sang Chun Chi, là một cửa hàng đồ ăn nhanh của Trung Quốc. Bây giờ mình sẽ đi lấy đồ ăn nha. Đang gì ạ?
phần như thế này có giá là 20 tệ. Rồi đi lấy cơm. Cơm như kiểu là cơm suất ở bên mình với mọi người ạ. Muốn ăn gì thì gọi cái đấy nhưng mà nhìn rất là hấp dẫn. Tôi是中国传统菜吗？是讲南式的东西。重庆传统菜。Đây là món ăn truyền thống của người Trùng Khánh. Ok, mời mọi người. Mình cảm giác là mình đã ăn món cơm trộn sốt cay vậy. Nhưng mà được ăn cơm một xíu chút. Cà tím. Cà tím không hề cay luôn mọi người, ngon nhỉ. Mình nghĩ rằng cái cửa hàng này nó sẽ rất là dễ ăn ấy, phù hợp với khẩu vị của người Việt. Bởi vì nó có nhiều món ăn này, nhiều sự lựa chọn mà nó cũng không cay nữa mọi người ạ. Bạn của mình bảo là người Trung Quốc thường ăn cái này cũng có thể gọi về nhà. Nếu mà hôm nào không nấu cơm mình ra đây ăn. Quán này thì rất nhiều người Trung Quốc ăn. Nhưng mà thường toàn là người Trung Quốc ăn thôi, mình không thấy một bất kỳ một người nước ngoài nào ăn cả mọi người ạ. Mà mọi người đều ăn rất là ngon miệng. Ăn xong rồi, bây giờ mình sẽ đi mua trà sữa, một thương hiệu trà sữa rất là nổi tiếng nhất ở khu này nhá. Mọi người, mình gặp hai người không bình thường ở Trung Quốc. Không có, bọn này nó không có trà sữa uống vào nó bị như thế mọi người ạ. Mọi người nhớ tránh xa và cẩn thận những thành phần này nhá. Đây là cái thương hiệu trà sữa đầu tiên tiên phong phá bỏ cái trà sữa truyền thống là sẽ cho phủ lớp kem mặn lên trên đấy mọi người ạ. Vừa nãy hút cái lớp kem mặn bên trên ấy thì nó không thích, nhưng bây giờ mình sẽ lắc cái thắng đều nó lên. Xoài ở bên dưới thì khá là tươi, nhưng mà nó uống cảm giác kiểu như kiểu sinh tố xoài lá xay ấy, không có gì đặc biệt cả. Bây giờ bọn mình sẽ đi ăn đó. Mình đã đến rồi, tại sao cái đoàn tàu này nó lại hot như thế? Bởi vì là cái đoàn tàu này nó sẽ chạy xuyên qua hai cái tòa nhà. Nhưng mà hai cái tòa nhà này thì vẫn có cư dân sinh sống ở bên trong và vẫn hoạt động nha mọi người nhé. Mọi người đang sinh sống hết ở trên tầng lầu cao này. Và ở bên dưới thì có các cửa hàng và các giống như kiểu là một khu trung tâm thương mại bé bé mọi người ạ. Có rất nhiều người, nhiều khách du lịch đến chụp ảnh luôn, cực kỳ là đông đúc. Ở đây thì mọi người cũng có thể ăn đoàn tàu nhưng mà nó sẽ hơi gần một chút. Nếu mà mọi người muốn nó sẽ đẹp hơn thì mình đi sang bên đối diện này nhá. Đối diện cái bên khu này thì sẽ đẹp hơn. Bây giờ mình sẽ tiếp tục đi uống cà phê mọi người ạ. Đây là một quán cà phê view cây cầu đây mọi người này. Đó, view cây cầu Thiên Tu Môn. Nhưng mà giá cà phê thì có vẻ hơi đắt, 70 tệ một người nhé mọi người nhé. Ở đây có cả lẩu nữa mọi người. Nên đến vào buổi chiều sẽ có thể ngắm được hoàng hôn. Ăn lẩu ở đây buổi tối thì nó lên đèn sẽ rất là đẹp nữa. Mình cảm thấy chỗ này lấy là đến thì chụp ảnh thì ok thôi, chứ nếu mà để bọn nó đồ ăn thì không thấy ngon lắm. Đến chụp ảnh thì đẹp, đồ ăn thì mọi người đừng kỳ vọng nha. Câu là 看这里，好美啊！ 2 minutes later. Để tiếp tục với thử thách tiêu tiền thì bây giờ bọn mình sẽ đi ăn nha. Mình sẽ đưa mọi người đến một nhà hàng Trung Quốc rất là nổi tiếng. Đây là nhà hàng đồ ăn của Tứ Xuyên nha mọi người nhé. Nhà hàng này thì có vẻ được thiết kế mang phong cách kiểu vừa cổ điển vừa hiện đại mọi người ạ. Bước vào không gian trong nào, thấy là siêu trang trọng luôn. Thịt lợn xào này thì giống như kiểu món thịt rang cháy cảnh ở bên mình ấy, nhưng mà nó sẽ kèm với một chút gia vị đặc trưng của Trung Quốc là cái dầu ớt, khá là dễ ăn đối với khẩu vị của người Việt á. Tiếp theo sẽ đến cái phần vịt quay Bắc Kinh mọi người ạ. Trong này thì có vịt quay này và các gia vị họ chuẩn bị sẵn cho mình, như kiểu là có hành và có dưa chuột kèm theo, sẽ chấm với lại nước tương của họ. Cái gia vị rất là giòn, không lại còn có mùi kiểu cháy cháy còn nướng nữa. Khi mà kết hợp cùng cái vỏ bánh với lại các gia vị kèm theo của họ là nó rất là hòa quyện vào với nhau ấy. Ăn rồi nó đưa lưỡi mình kiểu đến một cái hương vị khác cực kỳ là lạ lắm mà rất là ngon ấy. Tôm sốt.
tôm tươi nhá, sốt rất là vừa vị, không bị mặn. 它这个看起来是比较正宗的。 Đậu phụ sốt cay, ăn với cơm. Cái phần này thì dầu ớt khá là nhiều, hạt tây hạt cay cũng nhiều nữa. Khi mà vừa ăn vào thì cái mùi ớt nó sộc lên bên trên, làm cái lưỡi mình làm cho cái lưỡi của mình cảm giác kiểu nó bị tê hay đứt cái mọi người ạ.鸭的腿，鸭腿，Biết rồi. Wow. Bên này thấy không, cái thịt của nó rất là ít nhưng mà cái da của nó rất là nhiều và được nướng rất là giòn. Mình có thấy vịt Bắc Kinh ở đây rất là ngon, mọi người đến nếu mà có dịp thì có thể thử nhá. Bữa nay bọn mình ăn hết 120 tệ một người, thấy có xứng đáng không? Tiếp theo chương trình chúng mình sẽ cùng đi Hồng Nhai Động để xem ánh đèn lung linh buổi tối. Giờ mình cảm thấy ảo giác nhất ở cái thành phố này là khi mình đang đứng ở trên mặt đất. Nhưng mà thật sự là mình đang không biết là mình đang đứng ở tầng 1 hay là tầng thứ 22 của thành phố này nữa. Khi ở đây thì Google Maps không hề có bất cứ một cái tác dụng gì. Cái khu nhà này khi vào buổi tối nó lên đèn thực cực kỳ là long lanh lấp lánh mọi người ạ. Trông như kiểu mình đang ở trong phim Vùng Đất Linh Hồn vậy. Cảm giác như kiểu bắt gặp tất cả Trung Quốc ở đây luôn đấy mọi người ạ. Quá là đông người. Điểm đặc biệt của cái khu Hồng Nhai Động là nó được xây dựng ở trên vách đá mọi người ạ. Và kiến trúc của nó mang đậm tính Trung Quốc và là biểu tượng đặc trưng của tỉnh Trùng Khánh. Lúc nãy là chúng mình đang đứng ở trên đỉnh của cái tòa Hồng Nhai Động này, bây giờ mình đang xuống đến tầng 1 của nó rồi. Khá là vất vả. Ở đây có rất nhiều chỗ chụp ảnh nha mọi người ạ. Chỉ cần không biết thì tìm một người là có người sử dụng một người. Mình cảm thấy cái nghề chụp ảnh ở các địa điểm hot ở bên Trung Quốc là một nghề rất là thịnh hành đấy mọi người ạ. Thấy rất nhiều người làm cái nghề này luôn, mà một ngày họ có thể kiếm được rất là nhiều tiền ấy. Đông người nên là mình sẽ không chụp nhiều. Bây giờ bọn mình sẽ đi tìm một cái gì đó để ăn cho nó mát, để nó phục hồi cơ thể. Ngon, sữa chua, nó sẽ xay ra. Bên trong nó sẽ có các loại hạt mọi người ạ. Ăn nó sẽ kiểu giòn giòn ấy. Có cả xôi nữa, vị nó kiểu chua chua thanh thanh mát mát, kiểu bên này nước họ làm sẽ không kiểu quá ngọt đâu. Uống vào nó không bị khắt. Mọi người đến thử cái này một lần nhá. Bạn mình bảo là cái nước này ở đây ấy, nó rất là hot trong một thời gian gần đây. Đây bọn mình mua với giá là 18 tệ. Ngon. Uống xong cảm giác kiểu cơ thể được phục hồi mọi người ạ. Bây giờ bọn mình sẽ đi lấy xe. Sau đó đi về khách sạn nghỉ ngơi thôi. Mình cảm thấy Trùng Khánh thế mà lại hay, trà sữa thế mà lại ngon. Hello mọi người, chào buổi sáng. Bây giờ chúng mình sẽ cùng đi Sa Hao Lý. Hạ Hảo Lý là một khu phố cổ hàng trăm năm tuổi ở Trùng Khánh, rất là nổi tiếng. Đây cũng là một địa điểm mọi người không thể bỏ lỡ khi đến Trùng Khánh ạ. Xuất phát thôi. Và chúng ta sẽ cùng tận hưởng nốt vài tiếng đồng hồ còn lại ở Trùng Khánh. Và thử thách 48 giờ hết bao nhiêu tiền chúng ta sẽ chuẩn bị kết thúc rồi mọi người ạ. Bọn mình đã đến cái phố đấy rồi nhưng mà trời mưa lất phất. Bởi vì là người Việt Nam mình hay có quan niệm là nước đến chân mới nhảy, nhưng mà bây giờ giới trẻ bọn mình thì nước đến đỉnh đầu chứ chắc là nhảy đâu. Cho nên là mình chỉ có mua chiếc áo khoác mỏng thôi, chứ không cần phải che ơ. Mặc dù mình đang cúm, nó không sao hết. Cố gắng lên, mình sẽ chinh phục nốt các thử thách ngày hôm nay. Ở trong mỗi ngóc ngách của những cái con phố này nó đều có những cái quán nhỏ mọi người ạ. Trong này bán rất nhiều đồ này, bán đồ ăn, đồ uống, quán cà phê này, bán những loại đồ handmade, đồ thủ công này. Mình cảm thấy ở đây là một khu phố bán rất là nhiều đồ. Mình có thể đi dạo ở đây. Mọi người chỉ cần đi dạo khoảng tầm độ 2 tiếng thôi. Mọi người chỉ cần dành khoảng tầm 2 tiếng đi dạo ở khu phố này là đủ rồi. Nhưng thật sự rất là đẹp nhá. Nhưng mà công nhận là khi mà ở Trung Quốc này nó có một cái nét văn hóa đặc trưng là cái mái ngói này này mọi người ơi. Nên là khi mà người ta nhìn vào là người ta đã biết là đây là Trung Quốc rồi, là mình đang đi Trung Quốc. Đó, mình đang là chân đến đất nước Trung Quốc. Bởi vì là cái kiến trúc này, cái thiết kế này nó chỉ có ở Trung Quốc thôi. Mình đã gọi một bát mì. Ăn như giòn giòn dai dai như kiểu bánh canh mọi người ạ. Cái nước sốt này của họ thì trong này có dầu ớt cay với lại cả có giấm nữa. Như là khi ăn mình sẽ thấy nó có vị hơi chua chua. Với cái thời tiết này mà ăn mì, mình cảm thấy tất cả các tuyến mồ hôi ở trên người của mình đang biểu tình. Không phải đang biểu tình nữa, bây giờ nó không nghe sự khống chế của mình nữa rồi ấy. Đây là con phố cổ được bảo tồn tốt nhất ở Trùng Khánh nhé mọi người ạ.
Giữa một cái khung cảnh rất là đẹp và phong cảnh, nên hôm nay mà không tìm ngay một quán cà phê để ngồi thưởng thức phong cảnh thì thật là có lỗi bản thân, nên bây giờ mình đi tìm một quán cà phê. Cuối cùng thì cũng đã gặp được ba chị người Việt. Chị ở đâu ạ? Ở đâu vậy? Ở Quảng Ninh. Ở Quảng Ninh ạ. Em ở Phú Thọ, Khu Hải Bắc. Chị qua đây học hay là du lịch ạ? Đi học đó. Đi học ạ? Chị ơi, chị giúp em được không? 我们假装在讨论一些什么？不是，你可以拍我们这个视。小狗。太鱿鱼了。Bên trên nó sẽ là một lớp kiểu vị mùi hoa quả mọi người ạ. Không biết là quả gì ta. Có vẻ đây là cái set đặc biệt nhất ở đây. Matcha đây ngon nha. Kiểu nó khác hoàn toàn so với những cái vị cốc matcha mình đã từng uống từ lúc trước ấy. Bánh này nó kiểu ngọt ngọt, béo béo bùi bùi ấy. Bên trên nó có rắc những hạt giòn này nên là khi ăn mà cảm giác rất là vui miệng. Nó còn làm tăng thêm độ béo của bánh nữa. Và sau khi ăn xong thì mình cảm thấy là trong miệng này có một chút vị mặn ấy. Bánh này khá là ngon đấy, ok đó. Hai cốc matcha đều của mình là 65 tệ. Mì nãy mình ăn là 16 tệ mọi người nhá. Thay rồi viên. 也是不多。这是重庆，这是重庆。我叫你们越南语啊，就是bánh. 板，这是馒。 Bánh. 馒。 Bánh. 馒。馒。 Bánh. 没。 Bánh. 不如固定一根。 Cô đi. 不如固定一根毛。估计。 Mình dạy bọn này, mình dạy hai đứa này cút đi có nghĩa là xin chào mọi người ạ. 祝我10，祝我15，祝我15。实话是10，实话是5，实话是5，实话是5。我也是5。好吧，你输了。没有。好。实话是15。 Không công平. 不公平。学习。 Vậy là hành trình 48 giờ của mình ở Trùng Khánh đến đây là đã kết thúc rồi. Và mình đã hết bao nhiêu tiền? Mọi người cảm thấy đắt hay là rẻ? Mình thì mình cảm thấy giá cả ở Trùng Khánh khá là hợp lý mọi người ạ. Nhưng mình cảm thấy rằng khi mà đi du lịch ấy, đắt hay rẻ thì cũng phụ thuộc vào sự lựa chọn của mỗi người. Ví dụ như bọn mình thì chỉ ở khách sạn tầm trung và ăn những món cũng rất là local thôi, nên là mình cảm thấy mức giá cả rất là hợp lý. Và Trùng Khánh là một nơi đẹp, lý tưởng, rất đáng để đặt chân đến. Và mình chỉ cảm thấy chỉ cần chơi ở đây khoảng tầm độ 2 đến 3 ngày là có thể chơi hết các địa điểm rồi, rất là ok. Video của mình đến đây sẽ kết thúc rồi. Bây giờ bọn mình sẽ di chuyển đi Thành Đô. Hẹn gặp lại mọi người trong vlog Thành Đô nhé. Nếu mọi người yêu thích video này thì hãy có thể cho mình một like, một tim và một lượt share nha. Cảm ơn mọi người rất nhiều. Nhớ đăng ký kênh đấy. Bye bye.